lò. Và đây là bánh của mình đang ở trong lò nha. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại bếp của gia đình Bí Ngô. Ngày hôm nay thì mọi người hãy cùng mình vào bếp thử làm món bánh bò nhé. Mình không biết là mọi người đã làm món bánh này thất bại bao nhiêu lần, nhưng mà mình đã có 4 lần thất bại. Và sau 4 cái lần thất bại đấy thì mình cũng đã tìm được ra cái công thức của riêng mình. Ngày trước thì mình cũng có tìm hiểu một công thức của một chị ở trên mạng. Thế nhưng mà có thể là do những cái nguyên liệu mình sử dụng ấy nó khác với nguyên liệu của chị ý, nên chính vì thế mà nó đã chưa ra được thành phẩm ưng ý lắm. Và cái công thức mà hôm nay mình chia sẻ ấy, thì cách làm nó cũng tương đương như của những người khác, nhưng mà cái liều lượng nó sẽ khác đi một chút. Và nếu như mọi người vẫn chưa thể tìm được cái cách làm bánh bò thành công thì hãy thử công thức của mình nhé. Bây giờ thì mình sẽ đi mua đồ về để làm bánh bò nha. Đi thôi, trời ơi đẹp quá. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu làm bánh bò nhé. Nguyên liệu cần chuẩn bị cho ngày hôm nay thì sẽ có 120g bột năng. Cái bột năng mình dùng chính là cái bột năng tải ký ấy. Nếu như các bạn dùng bột năng Thái thì liều lượng nó sẽ khác nhá. Bởi vì ngày trước ấy thì mình áp dụng cái khối lượng của bột năng Thái cho bột năng tải ký thì bánh nó không thành công. Nên là 120g bột năng ngày hôm nay sẽ là bột năng tải ký nhá mọi người nhé. Tiếp theo thì sẽ là 150g đường thốt nốt. Cái đường thốt nốt hôm nay mình mua thì nó cũng không được ngon lắm. Thế nhưng mà về cơ bản thì hương vị của nó cũng không quá là tệ đâu, vẫn ổn. Thế nhưng mà nếu như mọi người chọn được cái đường thốt nốt ngon ấy thì cái bánh của mọi người nó sẽ càng thơm và càng ngon hơn nhé. 160ml nước cốt dừa. Hôm nay thì mình dùng của Wonder Farm nha mọi người nha. 4 quả trứng gà, tương đương sẽ với khoảng 200g trứng gà sau khi mà bỏ vỏ nha mọi người nhé. 7g bột gạo. Ngoài ra thì sẽ cần đến 4g baking soda. Mình sẽ dùng cái baking soda này. Và 15g bơ. Mọi người có thể dùng bơ nhạt cũng được, hoặc là bơ có muối cũng được. Nếu mà bơ có muối thì cái bánh của mọi người nó sẽ đậm đà hơn một chút. Hôm nay thì mình sẽ dùng 15g bơ Tường An nhé mọi người nhé. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ bắt tay vào làm nhé. Việc đầu tiên đấy chính là chúng ta sẽ đi cắt nhỏ cái đường thốt nốt này ra thành những cái vụn, để tí nữa khi mà mình đun chảy ấy thì nó sẽ nhanh hơn nếu như mà chúng ta để cả cục như thế này nhé. Sau đấy thì mình sẽ móc một cái nồi lên bếp nhé. Và mình sẽ cho đường vào đây để đun chảy. Mình sẽ cho vào đây 150g đường mà vừa nãy mình đã thái nhỏ. Và 30ml nước cốt dừa. Mình sẽ để lửa mức trung bình thôi, tránh cái trường hợp là đường nó sẽ bị sát vào đáy nồi nhé mọi người nhé. Mình sẽ khuấy đều cho đường và cốt dừa tan ra. Cái đoạn này nó rất là thơm ấy mọi người, nó giống y chang cái vị kẹo dừa luôn. Mọi người lưu ý là khi mà chúng ta thắng được đường với cả cốt dừa như thế này ấy, thì chúng ta sẽ phải thắng đến khi mà cái phần đường và cốt dừa nó cứng, nó keo lại một chút nha mọi người nhé. Cái hỗn hợp nó quá bị lỏng, ví dụ như thế này đang rất là lỏng này, thì khi mà chúng ta nướng bánh xong ấy, cái bánh của chúng ta nó sẽ rất dễ bị xẹp hoặc là sẽ bị thắt eo. Vậy đây là cái quá trình thắng nước đường cũng như là cốt dừa đấy, nó rất là quan trọng luôn. Mọi người chú ý nhá, mình sẽ thắng đến khi nào mà cái hỗn hợp này nó keo lại, và sẽ gần như là kiểu là cái hỗn hợp caramel mà mình hay làm bánh flan ấy. Cái đoạn này thì mọi người sẽ phải để ý khá là nhiều đấy, bởi vì nếu như mà thắng nó bị keo quá, nó bị quá lửa ấy, thì sẽ khiến cho cái hỗn hợp này của mình nó bị đắng, và cái bánh của mình nó cũng sẽ có một chút bị đắng luôn. Nồi bọt như thế này là đã gần đạt rồi nha mọi người nhá. Nhớ là chúng ta sẽ chỉ để ở mức lửa trung bình thôi thì mình sẽ dễ kiểm soát hơn. Đến như thế này là đã đạt rồi nha mọi người. Và chúng ta sẽ tắt bếp đi. Đấy, như thế này là đạt rồi mọi người này. Đấy, nó đặc như thế này. Nó đặc như thế này là đã đạt nhá. Sau đấy thì mình sẽ cho ra đây. Nhớ là khuấy nha mọi người nhá. Nếu như không khuấy là có thể sẽ khiến cho cái hỗn hợp này nó keo lại luôn á. Đấy. Và bây giờ mình sẽ cho vào đây nốt cái lon nước cốt dừa này, tức là 130ml nhá. Mình sẽ khuấy đều lên. Có nhiều người thì người ta sẽ cho hết phần nước cốt dừa vào và người ta sẽ thắng luôn cùng với cả đường luôn. Thế nhưng mà như vậy thì
khi mà chúng ta đợi cái hỗn hợp nước cốt dừa ấy nó sẽ khá là lâu. Vậy đây là mình chỉ sử dụng 30ml đầu tiên thôi. Sau đấy thì mình sẽ cho nốt 130ml nước cốt dừa còn lại vào. Thì như vậy cái hỗn hợp của chúng ta nó sẽ không bị quá nóng. Bởi vì sau khi thả nước đường xong ấy thì mình sẽ phải đợi cho cái hỗn hợp này của mình nó nguội. Còn tầm 40 độ C thì bắt đầu chúng ta mới bắt đầu làm việc tiếp được. Vậy thì bây giờ mình sẽ để đây cho nó nguội nhá. Cỡ tầm 15-20 phút là được rồi đấy. Sau đấy thì trong cái thời gian chờ hỗn hợp nguội ấy, thì mình sẽ đi đập 4 quả trứng này nha mọi người nha. Thực ra là mọi người không cần phải để cho cái hỗn hợp trứng này nó đủ 200g đâu. Mình chỉ tương đối thôi. Và bây giờ thì mình sẽ lấy một cái thìa, mình dằm cho quả trứng này nó vỡ ra như thế này. Mọi người lưu ý là trong cái bước mình khuấy trứng như này ấy, thì mình sẽ không khuấy rất là mạnh tay đâu. Bởi vì nếu như mà khuấy mạnh tay thì nó sẽ có nhiều bọt khí, sẽ khiến cho cái bánh bò của mình nó không có dễ che được mọi người nhé. Nên là chúng ta chỉ như thế này thôi. Đấy, chúng ta chỉ dằm như thế này thôi là đã được rồi nha. Đấy, như thế này được rồi. Không cần phải ấy nữa, chúng ta chỉ cần làm cho cái lòng đỏ và lòng trứng nó hòa với nhau là được. Không cần phải khuấy lên nhiều. Bây giờ tôi sẽ để ra một bên nhá. Đó, khi mà chúng ta thấy cái nhiệt độ nó chỉ còn tầm độ 40, trên 40 độ C một chút như thế này. Đấy, thì chúng ta sẽ bắt đầu trộn cái hỗn hợp đường này với cả trứng nhá. Đầu tiên thì mình sẽ cho trứng vào cái hũ to hơn như thế này. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cho cái hỗn hợp này vào. Chúng ta sẽ cho từ từ nha, và khuấy theo một chiều như thế này. Chúng ta sẽ bắt đầu khuấy đi cho cái hỗn hợp trứng và đường này nó đều với nhau thôi. Chúng ta cũng không cần khuấy quá là kỹ cho mọi người nhé. Đó. Đấy, như thế này đã được rồi này. Hiện tại mình đang có 120g bột năng. Mình sẽ thêm vào đây 7g bột gạo nữa nhé. Mình sẽ dùng cái phới lông này để trộn đều hỗn hợp hai loại bột này lên. Đó. Khi mà nó đều rồi thì bắt đầu mình sẽ đổ trứng vào. Sau đó thì mình sẽ đổ hỗn hợp đường và trứng vào cái phần bột này. Mình sẽ dùng cái phối này mình trộn đều lên nha mọi người nhé. Cái đoạn này mọi người cũng trộn theo một chiều, mọi người đừng thay đổi chiều quá nhiều. Đây, mọi người cứ trộn đều lên làm sao để cho cái phần bột với cả cái hỗn hợp vừa nãy của mình nó đều với nhau là được. Chắc chắn là nó vẫn sẽ còn lợn cợn mọi người nhé, chứ không thể nào mà hết được. Và sau đấy thì chúng ta sẽ cho qua dây lọc. Sẽ chỉ khuấy đến như này thôi, bởi vì cái phần bột nó bón vào ấy. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cho qua cái dây nhá. Mình sẽ sử dụng cái dây này để lọc bớt những cái cục bột ra. Và mình cũng sẽ dùng cái dây này để đánh nhuyễn cái phần bột của mình ra luôn nhé. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng cái âu này để lọc vào đây nhá mọi người nhé. Rồi, bây giờ cái phần cục bột này thì bây giờ mình sẽ dùng cái phới lông này để mình day nó vào cái phần dây luôn. Khi mà nó tan ra thì nó sẽ tự động chảy xuống dưới mọi người ạ. Đây, này là hết nha. Sau khi mà đã lọc hết rồi, mình sẽ khuấy đều lại một lần nữa. Và mình sẽ tiếp tục dây như vậy từ 2 đến 3 lần mọi người nhé. Càng dây thì cái hỗn hợp trứng, đường và bột này nó càng hòa quyện vào với nhau. Thì cái bánh của mình ấy, cái phần rễ trên nó sẽ càng đẹp cho mọi người nhé. Mình sẽ dây từ 2 đến 3 lần nữa. Đến lần thứ 3 này thì mọi người thấy là nó tan gần hết rồi nha. Đó. Đấy, nó tan hết sạch rồi này. Rồi sau đấy thì mình sẽ để cái hỗn hợp này nghỉ trong vòng 30 đến 40 phút mọi người nhé. Mình sẽ để trong vòng 30 phút. Có một cái yếu tố cũng rất quan trọng để làm lên cái món bánh bò thành công này, đấy chính là cái nhiệt độ nữa. Chi tiết hơn thì chính là làm sao để chúng ta luôn giữ được cho cái khuôn của mình nó ở một cái nhiệt độ nóng. Và bây giờ thì trong cái thời gian mình chờ cái hỗn hợp này nghỉ thì mình sẽ đi làm nóng lò luôn nhé mọi người nhé. Cái lò nướng mà nhà mình đang sử dụng ấy đó là lò Bosch. Và bây giờ thì mình sẽ làm nóng lò. Mình sẽ làm nóng lò ở chế độ 2 lửa mọi người nhé. Mình sẽ làm nóng lò đến 200 độ luôn, 200 độ. Và mình sẽ làm nóng lò này trong vòng 20 phút. Trong lúc đấy thì mình cũng sẽ làm nóng cái khuôn này của mình luôn nha mọi người. Ở trong lò của mình ấy thì sẽ còn có một cái nhiệt kế này nữa để mình kiểm soát được nhiệt độ. Bởi vì khi mà làm bánh ấy thì cái nhiệt độ rất là quan trọng. Và mỗi lò thì sẽ có một cái nhiệt khác nhau. Thế nên là khi mà mọi người mới bắt đầu học làm bánh thì mọi người nên có một cái nhiệt kế lò để hiểu về cái lò của mình nhé.
Trong cái thời gian chờ lò được ấy thì mình đã chuẩn bị sẵn 15g bơ rồi. Đây là bơ có muối nha mọi người nhá. Khi mà bơ có muối như thế này thì cái bánh của mình nó sẽ đậm đà hơn một chút. Hoặc nếu như mà các bạn dùng bơ nhạt cũng không có vấn đề gì cả. Chủ yếu là để cho cái bánh nó thơm hơn thôi mà. Bây giờ mình sẽ đi làm nóng cái phần bơ này cho nó chảy ra bằng lò vi sóng nha mọi người nhá. Đây là cái hỗn hợp bơ của mình sau khi đun chảy nha mọi người nha. Bây giờ mình sẽ lấy, đây là bột của mình sau khi mà đã nghỉ 30 phút nha mọi người nha. Bây giờ mình sẽ khuấy cho nó đều lên một chút. Sau đấy thì mình sẽ cho vào đây 2 thìa cà phê bơ. Ok, 2 thìa cà phê nhé. Mình sẽ khuấy đều lên. Mọi người chú ý là cái hỗn hợp này của mình ấy nó sẽ không được quá đặc. Bởi vì sau 4 lần thất bại ấy thì mình đã thay đổi rất nhiều cách, thay đổi nhiệt độ, thay đổi cách đánh trứng. Và cuối cùng chốt lại là do cái hỗn hợp bánh của mình nó quá bị đặc, nên nó dẫn ra tình trạng là bánh nó sẽ bị bông như bánh bông lan. Và mình sẽ để ảnh ở trên màn hình cho mọi người xem nhé. Nên là mọi người nếu như dùng bột năng tài ký thì mọi người chỉ cần dùng 120g là được rồi. Sau đấy thì mình sẽ cho vào đây thêm 4g baking soda. Đây chính là cái baking soda mà mình đã giới thiệu với mọi người. Thêm 4g baking soda. Khi mà cho thêm baking soda vào ấy, thì cái bánh của mọi người ấy, nó sẽ có một cái màu nâu đẹp hơn. Thứ hai nữa rằng là nếu như mọi người để qua ngày ấy, thì cái bánh của mọi người nó vẫn mềm người nhá. Đây là mình thử rồi, mình có thử cả baking powder, thế nhưng mà mình thấy baking powder mình làm toàn bị thất bại thôi. Thì là mình chỉ sử dụng baking soda mọi người ạ. Rồi mình sẽ cho thêm vào đây 4g baking soda nhé mọi người nhé. Mọi người không nên cho quá nhiều baking soda đâu, bởi vì cái bánh của mọi người nó sẽ có thể nó sẽ hơi có cái vị kiểu nó hơi đặc đắng một chút kiểu vậy. Nên là mình chỉ tầm 3,5g đến 4g baking soda là được rồi. Và mọi người sẽ khuấy đều như thế này nhá. Nếu như mà cái baking soda của mọi người nó chưa tan hết, đây là mình đang dùng cái thìa bơ của mình ấy, nên thành ra nó có một cái vụn bơ ở đây. Còn nếu như mà cái baking soda của mọi người nó không tan hết, không nhuyễn được hết ấy, thì mọi người lại cho qua dây và mọi người lọc lại một lần nữa nha mọi người nhé. Đây, như hôm nay mình sẽ cho qua dây, mình lọc lại một lần nữa cho nó chắc. Khuôn sau khi mà làm nóng ở trong lò xong ấy thì mình sẽ cho ra đây. Mình sẽ cho hết cái chỗ bơ này vào. Và mình sẽ láng đều nhé mọi người nhé. Sau khi mà cho bơ vào khuôn xong ấy thì mọi người sẽ lại cho vào lò tiếp. Bởi vì như thế này là cái khuôn của mọi người nó đã bị nguội đi một chút rồi. Bây giờ mình sẽ lọc qua dây một lần nữa này. Mọi người nhớ là cái khuôn của mình lúc nào cũng sẽ phải nóng nhé. Làm bánh bo này quan trọng nhất là cái nhiệt ở cái khuôn này này, lúc nào nó cũng phải nóng mọi người ạ. Đừng bao giờ để cho nó bị nguội. Bánh cái khuôn nó càng nóng thì cái bánh của mọi người nó càng có dễ chê nhá. Đó, đây mình sẽ lọc hết rồi đây này, sẽ lọc hết rồi. Bây giờ mình sẽ cho vào lò nướng ở 180 độ trong vòng 15 phút mọi người nhé. Mình thì vẫn nướng ở chế độ 2 lửa. Đây là 180 độ mọi người nhé. 180 độ này, trong vòng 15 phút. Đây, và mình sẽ để bánh ở cái tầng nhiệt thứ hai. Bây giờ nhiệt độ trong nó là 180 độ này, mình sẽ nướng ở trong vòng 15 phút đầu tiên mọi người nhé. Sau 15 phút nướng đầu tiên ấy thì mình sẽ hạ nhiệt về 170 độ nha mọi người nha. Đó, đây là 170 độ này. Và bây giờ mình cũng sẽ nướng thêm 15 phút nữa. Đấy, mọi người nhìn này, bánh lúc này đã nở được một chút rồi nè. Đó. Còn đây là bơ và bắp. Bơ và bắp đang ngủ đấy. Lúc nào mình nướng bánh là bơ và bắp cũng nằm ở đây luôn. Hello. Bây giờ thì đã xong 15 phút nướng rồi mọi người ạ. Đó, và đây là bánh của mình đang ở trong lò nha. Bây giờ thì mình sẽ không bỏ bánh ra ngoài luôn. Bởi vì nếu như mà bỏ bánh ra ngoài luôn thì khả năng khi mà bánh bị sốc nhiệt thì có thể nó sẽ bị xẹp. Nên mình sẽ để yên ở trong lò nướng này trong vòng 30 phút. Mình sẽ tắt lò đi mọi người nhá. Sẽ tắt lò đi. Mình sẽ chỉ để chế độ đèn thôi, hoặc là mọi người có thể tắt luôn thì cũng được, đỡ tốn điện. Thì xong rồi mình sẽ cho nhiệt độ về không. Mình sẽ để một cái thìa như để cho nhiệt nó sẽ tỏa ra bớt nha mọi người nhé. Và mình sẽ để như thế này trong vòng 30 phút. Bây giờ thì hãy cùng mình lấy bánh ra nhé mọi người nhé. Bây giờ là đã được hơn 30 phút rồi. Yeah. Kiểu nó mềm ấy mọi người. Đấy, kiểu núng nính ấy. Bây giờ mình sẽ cắt bánh nha mọi người nha. Bánh rất là mềm.